bàn chải đánh răng điện Lock & Lock, đẳng cấp, sang trọng, xung động mạnh mẽ, 42.000 xung động trên phút, giúp cải thiện sức khỏe răng miếu và làm trắng răng. Chăm sóc răng miệng hàng ngày với 6 chế độ sử dụng thông minh: Clean, chế độ làm sạch; White, chế độ làm trắng; Sensitive, chế độ cho răng nhạy cảm; Polish, chế độ làm bóng; Massage, chế độ massage; Learner, chế độ cho người mới; chế độ hẹn giờ thông minh, nhắc nhở bạn thời gian chải răng trong 2 phút và dừng sau mỗi 30 giây để nhắc nhở chuyển vùng chải; bền bỉ với khả năng chống nước IPX7; đế sạc kèm dây sạc USB, dễ dàng thuận tiện sạc thiết bị mọi lúc mọi nơi; pin lithium 700mAh, sử dụng lên tới 3 tuần. Sản phẩm có 3 đầu bàn chải đi kèm. Chăm sóc răng miệng hàng ngày cùng bàn chải đánh răng điện Lock & Lock. Premium Life, Lock & Lock.